cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video lần này thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc túi đựng bình nước cho cái bình nhỏ xinh như thế này ạ. Thì các bạn có thể sử dụng những cái bình khác với cái kích thước, tức là với cái dáng như thế này ạ, những cái dáng tròn dài như thế này. Không nhất thiết phải cái bình bé như thế này nhá. Các bạn sẽ móc và vừa đo trực tiếp theo cái kích thước của cái bình nước ấy. Ở đây mình sử dụng là sợi dệt, kim móc là kim 2.5mm ạ. Thì các bạn cũng có thể thay đổi sang các loại sợi khác và kim móc phù hợp. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu. Nếu mà sử dụng sợi dệt thì mình sẽ sử dụng thêm bật lửa để mình đốt đi cái đầu của nó không bị tước và nó dính luôn lúc giấu chỉ ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một cái vòng tròn ma thuật với 12 mũi kép. Thì các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay như thế này để tạo vòng tròn này. Mình lấy mũi bính đi lên ạ. Mình lấy mũi bính đi lên, một mũi, hai mũi bính. Hai mũi bính này thì các bạn sẽ coi đó là một mũi kép nhé. Thì như vậy các bạn sẽ móc thêm 11 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này giúp mình. Một ạ, hai ạ, ba. Các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, cho đến khi mình đủ 12 mũi kép, tính cả cái mũi kép bằng hai bính này. Sau khi xong 12 mũi thì các bạn sẽ kéo cái dây này để thít lại nhé. Và mình nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp theo thì các bạn lên hàng thứ hai, tức là từ cái hàng này cứ sau mỗi một hàng các bạn sẽ tăng thêm 12 mũi. Ở hàng này thì mình sẽ tăng thêm 12 mũi lên thành 24 mũi nhá. Thì là hai bính đi lên mình coi nó là một mũi kép. Thì các bạn sẽ móc tiếp hai mũi kép vào một chân để mình tăng, đúng không ạ? 12 lên 24 mà. Thì cứ phải hai mũi vào một mũi. Một này, hai này. Thì các bạn cứ tiếp tục nhé, lặp lại như vậy cho đến mũi cuối cùng ạ. Đến cái mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái vị trí mũi trượt này để mình có hai mũi kép ở cái vị trí bắt đầu ấy ạ. Bắt đầu mình đã có một rồi thì bây giờ mình sẽ thêm một nữa để đủ hai ạ. Như vậy là sau đó thì sẽ là một trượt vào cái mũi kép này, mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng ạ. Thì sau đó sang hàng thứ ba các bạn lại tiếp tục tăng mũi nhé. Các bạn tăng kích thước cho đến khi nào cái phần này nó sẽ vừa với cái đáy của cái bình nước của mình ấy. Đây ạ. Ví dụ như của mình thì là mình sẽ chỉ thêm một hàng nữa thôi. Mình sẽ tăng thêm một hàng nữa thôi, còn tùy vào sợi và kích thước bình nước của các bạn mà các bạn sẽ tăng thêm tiếp tục. Thì quy luật tăng vẫn là như vậy, cứ sau mỗi một hàng thì mình sẽ tăng thêm 12 mũi. Hàng thứ nhất thì mình sẽ là 0 mũi thêm 1, hàng thứ hai sẽ là 1 mũi thêm 1, các bạn có thể hiểu như vậy. Thì sang hàng thứ ba mình sẽ là 2 mũi thêm 1, hàng thứ tư mình sẽ là 3 mũi thêm 1, hàng thứ năm mình sẽ là 4 mũi thêm 1 và cứ như vậy. Thì tiếp theo mình sẽ đi lên hai bính này. Hai bính này mình sẽ coi là một mũi kép. Thì các bạn sẽ móc tiếp một mũi kép nữa ở mũi đầu tiên. Như vậy là mình đã có hai, đúng không ạ? Thì bây giờ mình sẽ thêm một vào tại cái chân cuối cùng mà mình móc này. Sau đó lại tiếp tục 1 2 2 thì thêm 1 1 2 thêm 1. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, cho đến khi hết cái vòng tròn này. Đến cái mũi cuối cùng của mình ấy, nó cũng sẽ là hai mũi kép vào cái vị trí mũi cuối này. Rồi mình nối một trượt sang cái vị trí mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Đây là sau khi mà mình kết thúc hàng thứ ba thì các bạn thấy nhìn thấy ạ. Kết thúc mũi cuối sẽ là hai mũi vào một chân. Rồi nối. Thì đến đây cái kích thước nó đã bằng với cái kích thước đáy. Không nhìn thấy chai nữa, đúng không ạ? Và kích thước đáy thì mình sẽ lên đến cái phần thân nhé. Thì lên thân thì đầu tiên các bạn sẽ móc giúp mình một hàng mũi kép
không thêm mũi nào cả. Tức là mình sẽ đi lên 2 mũi bính này. 2 mũi bính này sẽ được coi là một kép. Sau đó thì các bạn sẽ móc một kép tương ứng với một kép cho đến khi hết hàng ạ. Một kép nhá. Một kép và một kép nhé. Các bạn cứ móc như vậy, không tăng mũi cho đến hết hàng. Để cái phần này nó sẽ dựng lên như thế này ạ. Đến cuối hàng thì các bạn cũng sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này để kết thúc cái hàng này ạ. Thì các bạn có thể thấy là nó sẽ vừa với lại cái đáy của bình nước nhé. Các bạn sẽ check luôn. Nó vừa vào ôm vào cái bình nước thì là ok nhé. Nó to nhỏ hơn thì các bạn phải chỉnh lại ạ. To hơn một chút thì không sao, bởi vì tùy vào cái mũi móc của các bạn nó kết thúc cái hàng nó dài hay ngắn nữa cơ. Còn không vừa thì đương nhiên là không được rồi. Tiếp theo là lên cái phần thân. Phần thân thì hoa văn của nó rất là dễ rồi, chỉ có một kép và một bính lặp lại thôi. Thì đầu tiên là mình móc 2 bính đi lên nhé. Coi là một mũi kép đấy ạ. Thì sau đó một bính nữa. Các bạn cách một mũi sang bên này. Một kép. Một bính. Cách một kép. Một bính. Một kép. Một bính. Cứ cách một rồi lại móc một kép một bính như vậy. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối cùng thì sau một bính thì các bạn sẽ nối vào vị trí mũi bính thứ hai này nhé. Một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Thì sau đó lên những cái hàng tiếp theo các bạn cũng móc tương tự như vậy, móc lặp lại như vậy. Ở đây mình sẽ móc 2 bính này, coi là một kép. Một bính nữa theo hoa văn. Một kép và một kép. Một bính. Rồi lại một kép và một kép. Một bính. Một kép và một kép. Một bính. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy nhé, cho đến khi nào mà nó đạt kích thước đến cái phần miệng bình ấy ạ. Đây ạ. Thì khi nào đó chiều dài của nó đến cái phần cổ chai thì mình sẽ dừng lại để mình móc vai sách ạ. Đây là sau khi mà mình móc lên đến cái miệng của bình ạ. Thì các bạn có thể thấy là cái họa tiết này nó co giãn tương đối tốt, nên cái lên phần cổ nó ôm, nó co và nó ôm luôn cả cái miệng chai luôn ạ. Nó vẫn co giãn được nhá. Thì đến đây các bạn sẽ móc một cái đường viền xung quanh trước khi móc sang quai ạ. Đây là sau móc cái mũi trượt cuối cùng ấy ạ, thì các bạn sẽ móc một bính đi lên này. Sau đó thì tại mỗi cái khoảng trống một bính này các bạn sẽ móc giúp mình 2 mũi đơn nhé. Khoảng trống đầu tiên này, một đơn, 2 đơn. Sang bên này, một đơn, 2 đơn. Mình bỏ qua cái vị trí mũi kép, móc 2 đơn vào cái khoảng trống một bính thôi. Cứ như vậy cho đến khi hết cái hàng này ạ. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ở bên này ạ, để kết thúc cái hàng này. Tiếp theo là lên quai túi. Quai túi thì các bạn cũng móc giúp mình rất đơn giản thôi. Đầu tiên là 2 bính đi lên này, coi là một mũi kép. Mình thêm một bính nữa, bỏ qua một mũi đơn, móc sang mũi đơn tiếp theo, một mũi kép. 2 bính đi lên, một bính nữa theo hoa văn. Sau đó móc vào mũi bính thứ hai này. Mũi bính thứ hai này, một mũi kép. Sau đó lại 2 bính đi lên, một bính nữa theo hoa văn là 3. Rồi mình lại móc vào mũi bính thứ hai. Để được cái quai nó cũng là hình cái ô như vậy ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, cho đến khi nào mà đủ cái kích thước của cái quai ấy, thì mình sẽ dừng để khâu nối ạ.
Sau khi đã đủ cái chiều dài của que túi nhé, tùy theo cái mục đích sử dụng của các bạn treo sách như thế nào, các bạn lựa chọn kích thước cho nó phù hợp thì mình sẽ nối ở bên phía đối diện. Đây là mình đã cắm kim và mình đã xác định sẵn cái vị trí bên đối diện rồi đấy ạ. Thì mình sẽ khâu nối thôi. Đây ạ, mình sẽ để này, các bạn nhìn rất dễ này. Thì mình sẽ cứ khâu nối cái mũi tương ứng này, mũi kép. Sau đó cách một thì là sang bên này đấy ạ. Mình sẽ khâu vào cái mũi bính thứ hai này, tương ứng với một kép đấy. Đây là mũi bính thứ hai nhá. Bên kia là mũi tương ứng ạ. Mình khâu lại bên này thêm một lần nữa cho chắc. Sau đó thì mình giấu chỉ ở trong cái đường viền này, giấu chỉ trong cái hàng mũi đơn ấy. Thì khi mà giấu chỉ thì các bạn sẽ thắt nút giúp mình nữa. Ví dụ mình móc xuống bên dưới này, khâu xuống bên dưới này, thì các bạn sẽ thắt nút bằng cách là khâu ngược lại như thế này. Nó tạo điểm thắt nút và nó chắc nhé. Sau đó thì tiếp tục giấu dưới những cái mũi móc. Và thỉnh thoảng thì các bạn sẽ lại tạo những cái điểm nút như vậy để cho cái đường giấu chỉ của mình chắc. Và bạn nên giấu dài ra nhé, để cái chỗ này nó không bị bung ra. Đối với cái sợi dệt ý, thì cái đầu này nó sẽ dễ bị tước sợi này. Và vì nó là polyester nên là các bạn đốt thì nó sẽ bị nhựa chảy ra, nó sẽ dính ý, thì các bạn sẽ cắt đi. Và mình sẽ đốt đầu và dính luôn nó xuống cái mũi móc của mình cho nó chắc ấy. Thì các bạn nhanh tay gạt cho nó, trong lúc nó nóng nó sẽ dính luôn vào cái sợi đã có thì nó sẽ chắc. Đây là sản phẩm của mình sau khi hoàn thiện đấy ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.